Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 6 phần 3 Vũ Động Càn Khôn, Lâm Động sau khi nhờ Trình Đại Sư nâng cấp thành công Thiên Lân Cổ Kích liền vô cùng mừng rỡ. Tuy nhiên, thanh kích này bị Khoa Tông của Âm Khôi Tông nhắm trúng, hắn quyết đoạt lấy cho bằng được. Khi đem người đến Vạn Bảo Lâu không giành được đồ, hơn nữa đám thuộc hạ còn bị Lâm Động đánh cho bị thương, Hoa Tông trở về tông môn muốn sư phụ hắn ra mặt lấy thanh bảo kích kia cho hắn. Tuy sư phụ hắn không có trực tiếp ra mặt, nhưng đã đem tặng cho hắn một cái phủ khôi thực lực mạnh mẽ để hắn có thể sử dụng giải quyết chủ nhân của Thiên Lân Cổ Kích và đoạt lấy nó. Lâm Động sau khi rời khỏi Vạn Bảo Lâu, hắn trở về khách điếm cùng Tiểu Điên nghiên cứu Uẩn Thân Bồ Đan. Sau 2 ngày không ngừng nghỉ tác động lên Bồ Đan, cuối cùng hắn cũng thành công khởi động được bảo bối này. Không còn lý do gì ở lại đây lâu nữa, hắn quyết định rời khỏi thành Đại Khôi. Trên đường đi thuận lợi đến không ngờ, thế nhưng cũng chỉ là bình yên trước cơn giông bão mà thôi. Khi vừa chuẩn bị ra khỏi nơi đây, Lâm Động đã bị một đám người tập kích. Quả nhiên, đám người Âm Khôi Tông không dễ dàng bỏ qua cho hắn như vậy. Lần này, Hoa Tông đem theo hơn chục người khác. Lâm Động phát hiện ra, trong số người hắn mang đến có một gã tạo khinh cảnh tiểu thanh và 2 gã tạo khinh cảnh đại thanh. Thêm vào thực lực cường hãn của hắn, chân địch này quả thực có chút khủng bố. Chưa kể đến trong tay Hoa Tông còn có một phủ khôi thực lực rất mạnh. Tới lúc đó cùng xông lên, có muốn chạy e rằng cũng rất khó khăn. Khi 2 gã tạo khinh cảnh cường giả đó động thủ, hơn 10 nhân cảnh còn lại cũng nhanh chóng phóng ra, tản ra chung quanh, đem mọi đường lui của Lâm Động đều bị kín lại. Có thể thấy người Khoa Tông mang đến lần này đều là những kẻ có chút năng lực. Nhìn quy lực hùng hậu tràn đến, Lâm Động cũng hít vào một hơi thật sâu, ánh mắt dần ngưng động. Cục diện hôm nay quả thực có chút hung hiểm. Tuy nhiên, muốn giữ hắn lại cũng không dễ dàng như vậy. Kim quang khủng hồn tuôn ra, một cái kim đài to lớn đột nhiên xuất hiện trước mặt Lâm Động. Hắn chợt duỗi ra 2 tay, mạnh mẽ tóm lấy kim đài, sau đó vung mạnh lên ném thẳng tới đám người kia. Khi vừa va chạm với kim đài, 3 tên tạo hình cảnh lập tức cảm nhận được áp lực nặng nề, khiến bọn họ bị chấn bay ra xa. Trên mặt lúc này không giấu được vẻ thất kinh. Thấy thế, đám người bao vây bên ngoài nhanh chóng giơ mũi tên lên, đem theo tinh thần lực ba động, đồng loạt bắn thẳng về phía Lâm Động. Phát hiện những mũi tên này lao tới, hắn chỉ hừ lạnh một tiếng. Trong nơi hoàng cung, một cỗ tinh thần lực mạnh mẽ tuôn ra, đem những mũi tên kia bắn ngược trở lại. Hoa Tông ở phía xa nhìn thấy trận đánh cực kỳ kịch liệt ở bên dưới, trong ánh mắt âm lãnh từ từ có thêm vài phần ngưng trọng. Lâm Động chỉ bằng vào thực lực tạo hình cảnh tiểu thành lại có thể cân được cao thủ vượt cấp cùng đám người kia, nếu như truyền ra ngoài đủ để hắn danh chấn tại thành Đại Khôi. Thấy trước mắt không ít thuộc hạ của mình đã bị thương, Hoa Tông không còn cách nào khác liền xuất thủ. Ánh mắt Lâm Động chớp lại, chẳng hề để ý tới 2 gã cao thủ tạo hình cảnh đại thanh. Thiên Lân Cổ Kích thoáng xuất hiện nhanh như tia chớp, người kích hợp nhất trực tiếp mang theo kình phong vô cùng mạnh mẽ, hung mãnh đâm về phía Hoa Tông. Trên tay Hoa Tông không ngừng tạo ra ấn ký, cuối cùng cũng đem phủ khôi xuất ra phía sau lưng. Nhìn qua, trong hàng ngũ trung đẳng cũng được coi là đứng đầu. Rất nhanh, ánh mắt hắn trở nên nham hiểm, điều khiển phù khôi này phát động công kích về phía Lâm Động. Lâm Động thoáng chốc ngạc nhiên, Hoa Tông vậy mà không phải phù sư tự ấn, thân phận của hắn không ngờ là linh phù sư a. Sắc mặt Lâm Động nhất thời biến đổi, nhìn đống tinh thần chi hỏa ngưng tụ trên ngón tay Hoa Tông, tâm thần hắn khẽ động. Ở ngay trước mặt hình thành nên một đạo phù trận, đây chính là Hóa Sinh Phù Trận Vạn Hóa Viêm. Sau khi Hóa Sinh Phù Trận đối chọi với tinh thần chi hỏa của Hoa Tông không chiếm được ưu thế, thân hình của Lâm Động nháy mắt thẳng tắp lên như một cây trường thương, toàn thân đại biến, hắn chính thức thi triển ma viêm biến đồng thời kết hợp cùng với đồng lôi thể, phóng thẳng công kích về phía Hoa Tông. Ánh mắt Lâm Động điên cuồng đảo quét, Thiên Lân Cổ Kích trong tay hắn cũng dưới luồng ba động của kim quang mà bành trướng lên gấp mấy lần, nhìn vào giống hệt như là đại la kim thương của Vương Viêm vậy. Thanh âm va chạm thanh thúy cùng với tiếng bốc cháy nhất thời vang lên giữa không trung, bộ ngực vốn vô cùng rắn chắc của phù khôi lại trực tiếp bị nổ tung, sức mạnh cường hãn của Thiên Lân Cổ Kích cũng hung hăng quật nó thẳng xuống mặt đất. Một kích đẩy lùi phù khôi, thân hình của Lâm Động lại một lần nữa lao thẳng về phía trước, kích phong sắc bén không chút do dự đập thẳng xuống đống tinh thần chi hỏa của Hoa Tông, khiến sắc mặt của hắn đại biến. Đến đây thì cũng hết tập 7 phần 3 Vũ Động Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.